Chào mừng bạn đến với Bây giờ ở đây, nơi những khoảng lặng giúp ta thấy lại chính mình. Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao mình lại ở đây? Không phải là ở đâu trên bản đồ, mà là tại sao lại ở trong guồng quay này? Nếu bạn đang làm công việc mình không thích, chỉ để mua những thứ bạn không cần, có lẽ bạn đang đánh đổi tự do, chứ không phải đang sống. Chúng ta bị mắc kẹt trong vòng xoáy, càng cố gắng lấp đầy nhà cửa, lấp đầy danh vọng, tâm hồn càng trống rỗng, càng xa rời chính mình. Hôm nay, Bây giờ ở đây mời bạn không chỉ dọn dẹp nhà cửa, mà dọn dẹp không gian nội tâm. Chúng ta sẽ khám phá sống đơn giản, con đường để chọn lọc và tìm lại sự bình an tỉnh thức. Và bạn không cần thay đổi toàn bộ cuộc đời trong một ngày, chỉ cần bắt đầu với một việc nhỏ. Tôi từng có người bạn làm việc quên cả cuối tuần, kéo dài đến 10 giờ tối chỉ để cố gắng bù đắp cho những hóa đơn và chi phí duy trì căn phòng đầy ắp đồ đạc. Một tối nọ, anh ấy gọi cho tôi, giọng rất kiệt sức. Tôi đang cúi nhìn căn phòng của mình. Mọi thứ tôi muốn đều có ở đây, nhưng lại thiếu vắng khoảng không gian để tôi cảm nhận mình đang thở, đang sống trọn vẹn. Anh ấy bắt đầu bán đi chiếc đồng hồ đắt tiền, món quà anh tự mua để chứng minh với đồng nghiệp rằng anh cũng đủ khá giả. Bỏ đôi giày phiên bản giới hạn chỉ để chụp ảnh đăng mạng xã hội, những món đồ tượng trưng cho kỳ vọng của người khác. Anh ấy nhận ra, thứ khiến anh mệt mỏi nhất không phải là công việc, mà là việc cố chứng minh mình ổn thông qua những thứ vật chất đó. Và khi anh bắt đầu buông bỏ, không phải tất cả, chỉ những gì không thật sự quan trọng, anh cảm nhận được điều kỳ diệu, anh nhẹ hơn. Không chỉ về mặt vật chất, mà cả trong tâm trí. Bạn thấy đó, sống đơn giản, không phải là sống nghèo đi. Bây giờ, ở đây, ta chọn sống nhẹ hơn, thật hơn. Đó là ý thức chọn lọc, chọn những gì mình cần, không phải những gì xã hội bắt phải có. Khi bạn dừng lại và tự hỏi, thứ này có thật sự làm tôi hạnh phúc không? Hay tôi chỉ giữ nó vì sợ người ta nghĩ gì? Đó chính là lúc bạn bắt đầu sống tỉnh thức. Có khi, sống nhẹ nhàng không phải là bớt đi thứ gì, mà là ngừng cố trở thành ai đó khác. Hôm nay, chúng ta hãy thử buông bớt, dù chỉ là 3 gánh nặng đầu tiên. Hãy để tôi chia sẻ với bạn 3 bước thực hành đơn giản nhất. Bước 1. Dọn dẹp vật chất, không gian quanh ta. Bắt đầu dọn dẹp một góc nhỏ, chỉ giữ lại những vật có ý nghĩa thật sự. Trong tủ quần áo của bạn, có bao nhiêu bộ đồ bạn chưa mặc trong 6 tháng qua? Có những chiếc áo bạn mua vì giảm giá, nhưng chưa một lần mặc ra đường. Hãy chọn một buổi sáng cuối tuần, mở tủ ra và tự hỏi từng món này có mang lại niềm vui cho tôi không? Nếu câu trả lời là không, hoặc bạn phải suy nghĩ quá lâu, hãy cảm ơn nó và cho nó đi, tặng lại cho người cần hoặc quyên góp. Bạn không cần dọn hết cả nhà trong một ngày. Chỉ cần bắt đầu với một ngăn kéo, một góc bàn làm việc. Hít một hơi sâu, chỉ nghe tiếng gió nhẹ trong căn phòng ấy. Khi căn phòng gọn hơn, tâm trí ta cũng bắt đầu thở. Bước 2. Dọn dẹp tâm trí, không gian trong ta. Sự bừa bộn không chỉ nằm trong căn phòng, mà cả trong dòng tin tức vô tận trên mạng xã hội. Bạn có bao giờ mở điện thoại chỉ để xem nhanh 5 phút, nhưng rồi 30 phút trôi qua mà bạn không nhớ mình vừa đọc gì? Bạn cảm thấy đầu óc loạn, so sánh cuộc đời mình với những clip hoàn hảo của người khác, rồi tự hỏi, tại sao mình không giỏi như họ? Đó chính là rác tâm trí, những thông tin không cần thiết đang chiếm dụng không gian nội tâm của bạn. Ngày mai, thử điều này, trước khi mở điện thoại, hãy hít một hơi sâu và tự hỏi, tôi thật sự cần gì ngay bây giờ? Nếu bạn không có câu trả lời rõ ràng, hãy đặt điện thoại xuống. Thay vào đó, hãy dành 5 phút chỉ để ngồi yên và quan sát hơi thở của mình. Đếm, hít vào, 1, 2, 3, 4, thở ra, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Khi bạn thôi cuộn lướt, thôi chạy theo lịch trình và chỉ hít một hơi sâu, đó chính là bạn đang trở về bây giờ ở đây. Bước 3. Chọn lọc mối quan hệ, không gian giữa ta và người khác. Có những mối quan hệ làm bạn cảm thấy nhẹ nhàng, khi ở bên họ, bạn được là chính mình. Nhưng cũng có những mối quan hệ khiến bạn kiệt sức, dù chỉ sau 10 phút gặp gỡ, bạn cảm thấy như vừa cõng một gánh nặng vô hình. Có lẽ đó là người bạn cũ, cứ mỗi lần gặp lại là than vãn,
nhưng không bao giờ muốn thay đổi. Có lẽ đó là họ hàng hay đồng nghiệp, cứ liên tục yêu cầu bạn giúp đỡ, nhưng chẳng bao giờ tôn trọng ranh giới của bạn. Hoặc đó là nhóm chat liên tục ồn ào, làm bạn cảm thấy bị bắt buộc phải trả lời ngay. Học cách nói không một cách dũng cảm và dứt khoát. Đôi khi, đơn giản nhất là im lặng trước những ồn ào không cần thiết. Không phải ai rời đi cũng là mất mát, đôi khi đó là không gian để ta lắng nghe chính mình rõ hơn. Đơn giản không có nghĩa là cô lập. Nó là cách để giữ lại những mối quan hệ có thật, những người thật sự quan tâm, thấu hiểu và sẵn sàng lắng nghe bạn. Hãy thử, trong tuần này, chọn một người mà bạn cảm thấy an toàn và thoải mái. Gọi điện hoặc gặp họ và chỉ nói thật về cảm xúc của mình, không phải để xin lời khuyên, mà chỉ để được lắng nghe. Tỉnh thức không đến từ việc ta thêm vào, mà từ khoảnh khắc ta đủ can đảm để buông bớt. Khi bạn buông bớt, bạn bắt đầu thấy. Một buổi sáng, bạn thức dậy và thay vì với lấy điện thoại, bạn chỉ nghe tiếng chim hót ngoài sân vườn. Bạn nhận ra mình đang sống trọn trong khoảnh khắc ấy. Khoảng trống là nơi tâm trí bạn có thể quay về bây giờ ở đây và thưởng thức trọn vẹn tách cà phê. Đó không phải là sự thiếu thốn, mà là sự đủ đầy. Nếu bạn cảm thấy tim mình lắng lại sau vài phút vừa rồi, hãy tiếp tục hành trình này cùng chúng tôi. 3 điều bạn có thể làm ngay. 1 là dọn dẹp một góc nhỏ hôm nay. 2 là thử 5 phút thiền hơi thở ngày mai. 3 là nói không với một việc không cần thiết trong tuần này. Ở danh mục chữa lành tâm hồn, bạn sẽ thấy những khoảng trống biết thở. Hãy nhớ, bạn không cần đi đâu xa để tìm kiếm bình an. Bạn chỉ cần trở về, bây giờ, ở đây. Đơn giản không phải là ít đi, mà là đủ để thấy mình trọn vẹn. Đây là bây giờ ở đây, nơi mỗi khoảng lặng là một bài học nhỏ của tâm hồn.